phân lưu ý cho tích phân y bằng fx dx cận đi từ a đến b. Để tính tích phân, đầu tiên ta tính nguyên hàm của fx thì nó bằng f lớn x và cận đi từ a đến b. Ta thấy cận b vào trước, cận a vào sau, tức là bằng fb trừ fa. Fb trừ fa. Ví dụ tính tích phân qua y bằng tích phân cận từ 0 tới pi trên 6 của 28 cos 2 x dx. Câu b, y bằng tích phân từ 0 pi 4 của 54 cos 7 x dx. Giải câu a. Ta có y bằng tích phân cận từ 0 pi 6 của 28 cos 2 x dx thì ta lấy nguyên hàm của cos 2 x thì bằng 1/2 sin 2 x, mà đây có 28 nữa cho nên nó sẽ bằng là 14 sin 2 x. Và cận từ 0 đến pi 6, ta thấy pi 6 vào 14 sin của 2 pi 6 thì nó bằng là, ta thấy vào, và không ta thấy vào, chỗ nào ít thì ta thấy pin 6 và chỗ nào ít ta thấy bằng không, hai này trừ nhau tức là fb trừ a. Vậy sin của 2 pin 6 là căn 3 trên 2, sin của không là không. Vậy đáp án cuối cùng đó là 7 căn 3. Câu B, ta có tích phân đi từ 0 đến minh 4 của 54 cos 7 dx. Nguyên hàm của cos 7 dx thì bằng 1/3 sin 7 dx. Vậy nguyên hàm 54 cos 7 dx thì nó bằng 54/3, tức là nó sẽ bằng là 18 sin 7 dx và cận đi từ 0 minh 4. Thì ta thấy minh 4 vào là 18 đặt nhân tử chung, sin 3 minh 4 trừ thế 0 vào là sin 0. Sin 3 minh 4 thì nó bằng căn 2/2, còn sin 0 bằng 0. Vậy tích phân này nó sẽ bằng 9 căn 2. Ví dụ 2, tính tích phân qua y bằng tích phân cận từ 1 đến 3 của 6x bình cộng 7x. Câu B, tích phân cận từ 0 đến 1 của 18x mũ 5 cộng 10x. Giải câu A, ta có tích phân cận từ 1 đến 3 của sát bình cộng 7 x. Nguyên hàm của x bình là x qua trên 3, cộng nguyên hàm của 7 là 7 x, tức là ta sẽ có là 6 x bình thì nó bằng là 6 x mũ 3 chia 3, tức là bằng 2 mũ 3, cộng nguyên hàm của 7 là 7 x, và cận từ 1 đến 3. Ta thấy vào số 3 vào ta được 75, và thấy 1 vào thì được là 9. 75 trừ 9 thì bằng 66. Tương tự câu B, tích phân cận từ 0 đến 1 của 18 x mũ 5 cộng 10 x dx. Nguyên hàm của x mũ 5 là x mũ 6 trên 6, còn nguyên hàm của x thì bằng x bình trên 2. Vậy nguyên hàm của 18 x mũ 5 thì nó sẽ bằng là 18 x mũ 6 trên 6, tức là 3 x mũ 6. Nguyên hàm của 10 x thì nó bằng 10 x mũ 2 trên 2, tức là 5 x mũ 2. Cận từ 0 tới 1, ta thấy 1 vào thì được 8, thấy 0 vào được 0. Vậy tích phân là 8 từ 0 bằng 8. Ví dụ 3, tính tích phân qua phân y bằng tích phân cận từ 1 tới 4 của căn x trừ 3 chia x bình x. Câu B là tích phân cận từ 1 đến 8 của căn 1 3 x bình phương cộng 4 chia x mũ 3 dx. Vậy ta có qua tích phân cận từ 1 tới 4 căn 2 của x trừ 3 chia x bình phương dx thì nó sẽ bằng, ta tách nó ra, tách ra thì nó là căn x chia x bình phương trừ 3 chia x bình phương và dx. Căn x chia x bình phương thì nó bằng x mũ trừ 3 bằng 2, cộng 3 chia x bình phương tức là 3 x mũ trừ 2, và tích phân là đi từ 1 đến 4 viết lại dx. Nguyên hàm x thừa alpha bằng x thừa alpha cộng 1 chia alpha cộng 1, tức là nguyên hàm x mũ trừ 3 bằng 2 ta cộng 1 vào á là nó bằng trừ 1 2 chia trừ 1 2, tức là nhân trừ 2. Nguyên hàm x mũ trừ 2 cộng 1 x mũ trừ 1 ta chia cho trừ 1, đây là trừ 3 chia trừ 1 là cộng 3, và cận từ 1 tới 4. Thế số 4 vào thì ta được là âm 1/4. Thế số 1 vào thì được là âm 1, được 1. Hai cận này cận b trừ cận a thì fb trừ a thì nó bằng trừ 5/4. Câu b, tính tích phân cận từ 1/8 của căn 1/3 x bình phương cộng 4 chia x qua dx. Ta tách ra thì tích phân từ 1/8 căn 1/3 x bình phương chia x qua cộng 4 chia x qua dx.
thì ta có x căn bậc 3 x vuông chia x 3 thì nó sẽ bằng là x mũ trừ 3 phần 3. 4 chia x 3 thì nó là 4 x mũ trừ 3 cộng từ 4 8. Nguyên hàm x trừ alpha thì bằng x trừ alpha cộng 1 chia alpha cộng 1, tức là trừ 7 phần 3 cộng 1 thì đó bằng là trừ 43, chia trừ 43 tức là nhân cho trừ 34. Cái này là x trừ 3 cộng 1 x trừ 2 chia trừ 2, 4 chia trừ 2 là trừ 2 cộng từ 4 8. Ta thấy số 8 vào thì ta được là trừ 5 phần 64, và thấy số 1 vào thì ta được là trừ 11 phần 4. Vậy đáp án cuối cùng là ta trừ 5 phần 64 trừ cho trừ 11 phần 4 thì nó bằng 171 phần 64. Ví dụ 4, tôi tích phân có A, tích phân lên từ 1 tới 2 của 5x trừ 3 chia cộng 1 x. Câu B, tích phân lên từ trừ 1 đến 1 của 4x vuông trừ 5x cộng 1 chia trừ 2 x. Giải. Câu A, ta có tích phân từ 1 tới 2 của 5x trừ 3 chia cộng 1 x. Này ta thực hiện thức chia đa thức 5x trừ 3 chia cộng 1. Ta sắp xếp quần áp thì ta chia được số 5. Nó còn dư lại âm 8, tức là nó sẽ là 5 cộng cho âm 8 phần x cộng 1 x. Nguyên hàm của 5 là 5x, nguyên hàm của trừ 8 x cộng 1 tức là trừ 8 log trừ log x cộng 1 và cận từ 1 tới 2. Ta thấy số 2 vào thì ta được là 10 trừ 8 log 3 và thấy 1 vào được là 5 trừ 8 log 2, giữa hai cận này trừ nhau. Vậy đáp án cuối cùng nó là 5 trừ 8 log 3 phần 2. Câu B, tính tích phân cận từ âm 1 đến 1 của 4x vuông trừ 5x cộng 1 chia trừ 2x. Người ta chia ra thức thì ta được là tích phân cận từ âm 1 đến 1 của 4x cộng 3 và nó dư là số 7 thì sẽ là 7 phần x trừ 2x. Nguyên hàm của 4x bình, 4x là 4x bình chia 2 tức là bằng 2x bình. Nguyên hàm của 3 là 7x, nguyên hàm của 7 phần x cộng x trừ 2 tức là 7 log trừ đó x trừ 2. Cận từ âm 1 đến 1 và ta thấy vào, thấy 1 vào thì được là 5 cộng 0, thấy âm 1 vào thì được là trừ 1 cộng 7 log 3 là giữa hai cận FB trừ A. Vậy đáp án cuối cùng nó là 6 trừ 7 log 3. Câu 5, tính tích phân của A, tích phân từ 0 đến 1 của 2x cộng 11 chia x vuông trừ x trừ 2. Câu B, tích phân từ 0 tới 2 của 3x cộng 23 chia x vuông trừ hết trừ 3. Giải. Câu A, ta có tích phân cận từ 0 đến 1 của 2x cộng 1 chia x vuông trừ x trừ 2 x. Nên tách ra, tách ra thì được là tích phân từ 0 đến 1 của 5 phần x trừ 2 cộng trừ 3 phần x cộng 1 x. Ta cũng tìm số 5 này bằng cách là ta nhập 2x cộng 11 chia cho x cộng 1 và ta khoan 2 thì là 5. Ta tìm số âm 3 này cách là ta nhập 2x cộng 11 chia cho x trừ 2 và ta khôn âm 1 thì là âm 3. Vậy, cái này nó sẽ bằng là log 5 log trừ đối với x trừ 2 trừ 3 log trừ đối với x cộng 1 và cận từ 0, 1. Ta thấy số 1 vào, sau đó thấy 0 vào, hai đó trừ nhau. Cuối cùng nó là trừ 8 log 2. Câu B, tích phân cận từ 0 tới 2 của 3x cộng 23 chia x vuông trừ hết trừ 3 x. Để ta tách ra thì nó là tích phân từ 0 tới 2 của 8 phần x trừ 3 cộng trừ 5 phần x cộng 1 x. Tìm số 8 này bằng cách ta nhập máy tính 3x cộng 23 chia x cộng 1 và ta khôn 3 là 8. Tìm số 5 này bằng cách ta nhập máy tính 3x cộng 23 chia x trừ 3 và ta khôn 51 là 5. Thì đây ta tính nguyên hàm của 8 phần x trừ 3 là 8 log trừ đối x trừ 3. Nguyên hàm của trừ 5 x cộng phần x cộng 1 là trừ 5 log trừ đối x cộng 1 cận 0,2. Ta thấy cận vào thì thấy số 2 vào ta được là 0 trừ 5 log 3. Thấy 0 vào thì được là 8 log 3 trừ 0. Giữa hai cận là FB trừ A. Vậy đáp án cuối cùng là trừ 13 log 3. Câu C, tính tích phân cận từ 0 đến 1 của x cộng 19 chia x vuông trừ 4 trừ 5 x. Tách ra thì nó là tích phân từ 0 đến 1 của 4 phần x trừ 5 cộng
trừ 3 phần x cộng 1 dx. Ta tìm số 4 theo một cách ta lấy máy tính tay nhập x cộng 19 chia x cộng 1 và con 5 là 4. Và ta tìm số âm 3 theo một cách ta nhập x cộng 19 chia x chữ 5 và ta con âm 1 là âm 3. Thì tích phân này nó sẽ bằng là 4 lần log tuyệt đối x chữ 5 trừ 3 log tuyệt đối x cộng 1 cộng từ 0 đến 1. Ta thấy số 1 vào được là 4 log 4 trừ 3 log 2. Thấy 0 vào thì nó là 4 log 5 trừ 3 log 1. Vậy đáp án cuối cùng đó là 4 log 5 phần 4, 4 log 4 phần 4 trừ 3 log 2. Bước 6, tính tích phân của A. Tích phân từ 1, tính tích phân từ 1 tới 3 của FX, biết tích phân từ âm 1 tới 1 của FX nó bằng 7 và tích phân từ âm 1 tới 3 của FX nó bằng âm 2. Câu B, tính tích phân từ âm 2 đến 1 của FX, biết tích phân từ 1 tới 5 của FX nó bằng âm 8 và tích phân từ âm 2 đến 5 của FX nó bằng 15. Giải. Câu A, tích phân từ âm 1 tới 1 và 1 đến 3, tính tích phân từ 1 tới 3. Vì tích phân từ âm 1 tới 1 cộng tích phân cận từ 1 tới 3 thì nó bằng tích phân từ âm 3 đến 3. Nên tích phân từ âm 1 tới 1 của FX thì nó bằng là 7 cộng tích phân từ 1 tới 3 để 7 vào tính bằng tích phân từ âm 1 đến 3. Tích phân từ âm 1 tới 3 thì nó bằng là âm 2. Từ đây ta suy ra được tích phân từ 1 tới 3 nó sẽ bằng là âm 9. Câu B, tính tích phân cận từ âm 2 đến 1 của FX, biết tích phân từ 1 tới 5 của FX nó bằng âm 8 và tích phân từ âm 2 đến 5 của FX nó bằng 15. Đấy. Ta có tích phân từ âm 2 đến 1 của FX cộng tích phân từ 1 tới 5 của FX thì nó bằng tích phân từ âm 2 đến 5 của FX. Tức là ta suy ra được là tích phân từ âm 2 tới 1 của FX cộng cho 18 nó bằng 15. Vậy tích phân cận từ âm 2 đến 1 của FX, x nó bằng là 23. Bài tập 1, tính tích phân của A. Tích phân từ 1 9 của căn x cộng 18 chia 3 x. Câu B, tích phân từ 0 tới 3 của 9x trừ 4 chia 1 x. Câu C, tích phân từ 1 tới 2 của sát bình trừ x cộng 5 chia 3 x. Câu D, tích phân từ 0 tới 1 của 5x cộng 25 chia vương trừ x trừ 4 x. Và câu E, tích phân từ 2 đến 7 của x x, biết tích phân từ âm 3 đến 2 của x x bằng âm 27 và tích phân từ âm 3 đến 7 của FX bằng 12.